Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Đúng như dự đoán từ tập trước, không thể có chuyện Lý Nhị dễ dàng đánh cho Tống Trường Kính đến hấp hối rồi cứ thế bỏ đi. Như vậy thì có khác gì đại ly võ đạo đệ nhất nhân này sống được và phá cảnh nhờ sự nhân từ, nương tay hoặc là thương hại của đối thủ cơ chứ. Cho nên chắc chắn Lý Nhị cũng sẽ bị đánh đến không nhẹ chút nào. Đến khi quay về chỗ sư phụ thì nam nhân này đã phải thừa nhận rằng Tống Trường Kính thật sự rất mạnh. Nhưng mà chờ đợi Tống Trường Kính vẫn còn một cửa ải nguy hiểm cần phải vượt qua. Các bạn có nhớ trong video nói về vị phiên vương này mình đã từng đăng trước đây không? Khi đó mình từng nói rằng Tống Trường Kính đã phá cảnh sau khi truy sát một tên thiên tài kiếm tu ấy. Lần này, sau khi đánh nhau với Lý Nhị xong thì khi quay trở lại chỗ Tống Tập Tân cũng là lúc sư phụ của tên kiếm tu kia đi đến. Không biết rằng Tống Trường Kính sẽ vượt qua khó khăn cuối cùng này bằng cách nào. Tạm thời khép lại sự việc này, bây giờ hãy cùng mình hướng ánh mắt về một nhân vật thật sự rất ít được nhắc đến, đó là Văn Thánh ký danh đệ tử Mã Chiêm. Mà cũng tranh thủ lúc này, mình sẽ nói qua một chút về các loại danh phận dùng để gọi đệ tử thường được nhắc đến. Người được nhận làm đệ tử đầu tiên gọi là thủ đồ, người được nhận làm đệ tử cuối cùng, sau đó sư phụ sẽ không nhận thêm bất cứ ai làm đệ tử nữa thì là quan môn đệ tử. Những đệ tử được sư phụ trực tiếp truyền thụ kiến thức, giải đáp nghi hoặc là đích truyền đệ tử. Những đệ tử được sư phụ rất coi trọng, vừa truyền dạy kiến thức, vừa trực tiếp chỉ đạo thực hành thì là thân truyền đệ tử. Cuối cùng là những người được nghe sư phụ giảng dạy, cũng được sư phụ biểu hiện ra là sẽ coi trọng thì gọi là ký danh đệ tử. Mã Chiêm cũng là một trong số rất nhiều ký danh đệ tử của Văn Thánh. Ông đã đi theo Tề Tĩnh Xuân từ rất lâu rồi, cho nên cũng có thể coi ông là có một nửa tư cách học sinh của Tề Tĩnh Xuân. Nói nhiều như vậy là để khẳng định rằng ông cũng là người vô cùng kính trọng vị Tề tiên sinh này. Cho nên mới có cảnh ông chất vấn Tề Tĩnh Xuân rằng vì sao lại cố chấp như vậy, tại sao lại không nghe lời khuyên của biết bao nhiêu người, lại phụ sự kỳ vọng của tiên sinh. Một tòa Ly Châu Động Thiên này, thời điểm tối đa cũng chỉ có 6.000 người, làm sao có thể so sánh với sự an nguy của một người có tư cách lập giáo sư tổ như Tề Tĩnh Xuân cơ chứ. Lại thêm nữa là Ly Châu Động Thiên này, một khi chịu sự phản công của thiên đạo, những người ở đây cũng không phải là sẽ ngay lập tức tan xương nát thịt. Họ vẫn có thể tiếp tục sống hết đời này, ai khổ vẫn cứ khổ, ai sướng vẫn tiếp tục sướng, chẳng qua chỉ là không có đời sau mà thôi. Chỉ vì một chút sinh linh như vậy mà hy sinh tu vi 14 cảnh đỉnh phong thì rõ ràng là hoàn toàn không đáng giá chút nào. Nhưng cuối cùng thì vì lý do gì đã khiến Tề tiên sinh đưa ra quyết định như vậy? Có lẽ một người như Dương Thần Quân cũng có cảm giác tiếc nuối cho kết quả mà Tề Tĩnh Xuân đang chuẩn bị đối mặt. Vị này chắc rằng đang thầm nghĩ là với tình hình hiện giờ thì chỉ có Văn Thánh đang bị giam tại Cung Đức Lâm, bằng một cách nào đó mà có thể đến nơi đây khuyên bảo đệ tử của mình. May ra mới có một chút xíu khả năng thay đổi được suy nghĩ của Tề Tĩnh Xuân mà thôi. Nhưng điều đó rõ ràng là không có khả năng xảy ra. Cho nên ở thế đạo này, dù là làm thánh nhân hay làm quân tử cũng đều cần nghị lực rất lớn. Chỉ vì ai cũng nghĩ thà đắc tội quân tử chứ không muốn đắc tội tiểu nhân. Nhìn mà xem, Văn Thánh sau khi thất thế, tượng thần của ông đang đặt trong văn miếu cũng bị người ta lôi ra ngoài trà đạp. Quân tử Tề Tĩnh Xuân cũng chỉ vì thay người nơi đây gánh lấy nhân quả mà cũng bị một đám kẻ cơ hội tranh thủ đến ra tay độc ác. Thế đạo này khiến người ta thật sự rất thất vọng. Hiện tại thì chỉ còn 3 ngày nữa là thời điểm thiên đạo phản công xảy ra, Lưu Tiện Dương cũng phải rời khỏi đây để đi đến Nam Bà Sa Châu trị thương. Vốn ban đầu Lưu Tiện Dương không muốn đi ngay, Trần Bình An cũng không yên tâm về thương thế của bằng hữu, cho nên dự định là đợi thương thế có thêm một chút xíu tiến triển, như thế thì kế hoạch ít nhất phải 5 ngày nữa mới là thời điểm phải lên đường. Vì thế mà khi bất ngờ nghe được tin tức về việc Chí Hữu đã ở trên đường rời khỏi Ly Châu Động Thiên, rồi mới khiến cho Trần Bình An vội vã gom hết tất cả đồ tốt ở trên người đang có. Ví dụ như mấy trái cây mới vặt lúc vào núi, sa đảm thạch, trảm long thạch, 4 túi kim tinh tiền đồng, quả thật là hệ có thứ gì mà Trần Bình An biết là có giá trị thì hắn đều muốn đưa cho Lưu Tiện Dương. Ninh Chiêu cũng cảm thấy khó hiểu vì hành động này, nàng thấy một kẻ tham tiền như Trần Bình An không phải là nghe thấy chỗ nào có thể kiếm được tiền là 3/4 cẳng mò đến kiếm ăn hay sao, giờ lại làm chuyện khó hiểu này là như nào? Các bạn có biết vì sao mà Trần Bình An lại làm như thế không? Còn về phần Lưu Tiện Dương thì tại sao không dừng xe lại để từ biệt Trần Bình An? Tiếp đến là chị Khuê, nàng cứ tưởng là sẽ nhẹ nhõm thoát khỏi đây rồi tiến về Đại Ly Kinh Đô hưởng cuộc sống tự do. Nhưng ngay khi Tống Trường Kính đi tiếp chiến Lý Nhị thì nàng lại cảm nhận được uy áp khắc sâu trong trí nhớ. Điều đó khiến nàng không thể tự kiềm chế được mà ngồi co quắp trong góc xe ôm đầu sợ hãi. Những người khiến nàng khủng hoảng như vậy là ai? Cuối cùng là tình hình của Tề tiên sinh vào lúc này, chỉ đơn giản là ông đến tầng cao nhất của Phong Di quán rượu, tự rót tự uống. Những kẻ đang kéo đến để lấy mạng của vị tiên sinh này, ở trong mắt ông cũng không phải là địch nhân, chúng chỉ là người mà thôi. Những người này nói rằng Tề Tĩnh Xuân đại đạo chi tranh, có văn mạch chi tranh với chúng, nhưng chúng nào biết được rằng Tề Tĩnh Xuân chưa bao giờ để ý đến những thứ đó. Nhân sinh của ông có 2 điều hối tiếc mà không thể nào thay đổi được, đó là sinh ra quá muộn và tu hành tiến bộ quá nhanh. Sinh ra quá muộn vì Chu Mật giờ này đã quá mạnh, tu hành tiến bộ quá nhanh khiến cho vị trí của ông bây giờ đã quá cao, không thể thay đổi thế đạo được nữa. Vậy thì ông còn tranh giành đại đạo với chúng làm cái gì?
từ 14 cảnh lên 15 cảnh để làm gì? Lại dẫm vào vết xe đổ của tam giáo tam tổ sao? Dù có mạnh thêm nữa, đánh bại được Chu Mật thì cũng chỉ là bất đắc dĩ tự thay mình vào vị trí của Chu Mật mà thôi. Tuy là nói như vậy, nhưng nhà sản xuất Kiếm Lai chưa bao giờ làm chúng ta thất vọng khi làm ra những khung hình chiến đấu mãn nhãn đúng không? Vậy thì hẹn gặp lại các bạn trong trận chiến đầu tiên giữa những đại năng xảy ra ở tập tiếp theo nhé!